Thanh. 6 là gia đình ông Phạm Văn Tân. 7 là gia đình ông Đỗ Ngọc Ngà, gia đình ông Nguyễn Triều Sơn, gia đình ông Bùi Xuân Nhu, gia đình ông Nguyễn Thanh Xuân, gia đình bà Chu Thị Nhâm, gia đình ông bà Tạ Hiến, gia đình ông bà Nguyễn Thị Minh, gia đình ông Nguyễn Văn Dương, gia đình ông Đỗ Văn Tiến, ông Đỗ Văn Tân. Xin mời 14 hộ gia đình chúng ta lên sân khấu nhận phần thưởng. Ban tổ chức trân trọng kính mời đồng chí Nguyễn Triều Sơn, bí thư chi bộ, trưởng ban công tác mặt trận thôn lên trao quà thưởng cho các gia đình văn hóa.